Trận mưa lớn chiều tối qua tại thành phố Đà Nẵng gây ngập cục bộ nhiều tuyến đường, khu phố, khu dân cư, gây khó khăn cho người và phương tiện lưu thông. Mưa lớn kèm dông sét từ 17 giờ đến gần 18 giờ 30 phút trên diện rộng ở hầu hết các quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã gây ngập nhiều tuyến đường, khu dân cư. Ngoài các điểm thường xuyên bị ngập khi có mưa lớn, xuất hiện thêm nhiều đoạn đường ngập cục bộ do nước mưa không kịp rút trên các tuyến đường núi Thành, Hai Tháng Chín, Nguyễn Văn Linh, Hàm Nghi, Lê Duẩn, Quang Trung, Ông Ích Khiêm, Đống Đa, Hà Huy Tập, các khu vực quanh sân bay Đà Nẵng, nhiều đoạn nước mưa không kịp thoát gây ngập đến nửa bánh xe, nhiều xe bị tắc máy.